Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với podcast Viết cho em. Dành cho những ai lần đầu tiên đến với kênh, mình xin tự giới thiệu mình là Yili. Và đây là nơi mà chúng mình sẽ chia sẻ những kiến thức cũng như kinh nghiệm xoay xung quanh chủ đề tình yêu và cuộc sống thông qua những lá thư. Ở tập phát sóng lần trước, podcast Viết cho em đã chia sẻ đến mọi người một lá thư do một bạn gửi về cho chương trình với tựa đề Liệu tình dục an toàn có thật sự an toàn hay không? Và các bạn biết không, sau đó khoảng một tuần thì chúng mình lại nhận thêm được một lá thư nữa do một bạn tên là La Tường gửi về cho chương trình với mong muốn được tiếp nối chủ đề này. Lá thư với tựa đề Bao cao su và những điều chưa kể. Nào, không để các bạn phải đợi lâu thêm nữa, chúng ta cùng bắt đầu ngay luôn nhé. Sài Gòn những ngày không có nắng. Chào ekip chương trình cùng tất cả quý thính giả đang nghe podcast Viết cho em. Xin tự giới thiệu, mình là La Tường, hiện tại đang sống và làm việc tại Sài Gòn. Mình biết đến chương trình qua lời giới thiệu của một cậu bạn ở chỗ làm. Sau khi được lắng nghe những chia sẻ cũng như góc nhìn cá nhân của các bạn trẻ về nhiều chủ đề khác nhau trong cuộc sống, đặc biệt là lá thư của cô bạn Thiên Ân về việc liệu tình dục an toàn có thực sự an toàn hay không, thì mình cảm thấy rằng những điều các bạn đang làm rất hay và ý nghĩa. Với mong muốn bản thân cũng có thể làm một điều gì đó giúp ích cho cộng đồng, giống như các bạn, mình quyết định viết một lá thư tiếp nối chủ đề hôm trước của bạn Thiên Ân. Hy vọng rằng những điều mình sắp chia sẻ đây sẽ góp phần làm rõ hơn về khái niệm tình dục an toàn và giúp mọi người có thêm kiến thức để bảo vệ sức khỏe của mình. Liệu tình dục an toàn có thực sự an toàn hay không? Đó là câu hỏi, cũng là câu kết mà Thiên Ân đã đặt ra trong bức thư của mình. Nếu đúng như những gì bạn ấy chia sẻ, việc các biện pháp phòng tránh có thể gây hại đến sức khỏe sinh sản của con người, vậy thì tình dục an toàn thực sự không an toàn rồi. Trong thư, Thiên Ân đã chỉ ra khá chi tiết về ưu và nhược điểm của tất cả các biện pháp. Nhưng khi bạn ấy nhắc đến bao cao su, mình lại thấy nó vẫn chưa được đầy đủ lắm. Vậy nên, ở lá thư này, mình sẽ nói riêng về bao cao su và những điều thú vị về nó mà mình tin chưa ai kể cho các bạn. Nào, cùng theo chân mình tìm hiểu nhé! Cách đây khoảng 3.000 năm trước công nguyên, ý tưởng sử dụng bao cao su để ngừa các bệnh lây nhiễm đã được hình thành. Tại thời điểm đó, vật liệu làm ra bao cao su chủ yếu được lấy từ ruột hoặc da của động vật. Trải qua bao nhiêu giai đoạn và biến cố lịch sử, bao cao su dần được hoàn thiện. Ngày nay, hầu hết chúng được sản xuất từ mũ cao su, nhựa hoặc nhựa tổng hợp, với thiết kế nhỏ gọn, tiện lợi, giá thành rẻ, dễ dùng mà hiệu quả lại cao, chiếm từ 90 đến 98% nếu sử dụng đúng cách và hầu như ít gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng. Vì vậy, so với những biện pháp khác, bao cao su được nhiều người ưa chuộng hơn, trở thành món đồ không thể thiếu trong những cuộc vui chỉ có 2 người. Tính đến năm 2023, người ta ước tính rằng đã có hơn 14 tỷ chiếc bao cao su được bán ra trên thị trường. Theo báo Lao động, tổng số lượng bao cao su của một nhãn hàng nổi tiếng thế giới được tiêu thụ tại thị trường Việt Nam trong năm 2018 đã đạt tới 4,16 triệu. Và trong những năm gần đây, con số này vẫn chưa hề có dấu hiệu giảm xuống. Đây thực sự là những con số đáng ngưỡng mộ, cho thấy rằng việc nâng cao nhận thức cộng đồng về vấn đề bảo vệ sức khỏe sinh sản của các chiến dịch và tổ chức thực sự có hiệu quả. Tuy nhiên, theo báo cáo dịch tễ học hàng năm do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu công bố ngày 7 tháng 3 năm 2023 đã tiết lộ những phát hiện vào năm 2022 đối với các quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu và khu vực kinh tế châu Âu. Số trường hợp ca nhiễm bệnh do vi khuẩn như giang mai, lậu, chlamydia đã tăng đáng lo ngại và đáng kể so với năm 2021. Cụ thể, số ca mắc bệnh lậu tăng 48%, bệnh giang mai tăng 34%, chlamydia tăng 16%. Có điều gì đó không hợp lý lắm phải không các bạn? Đáng lẽ càng nhiều người sử dụng bao cao su thì phải càng ít người mắc bệnh hơn chứ? Chẳng lẽ vấn đề nằm ở bao cao su? Nghe đến đây, mình chắc chắn một số bạn sẽ nói thôi đi, vớ vẩn, làm gì có chuyện đó. Giống như các bạn, chính mình cũng không tin khi đọc được những bản báo cáo ấy. Nhưng đó đều là sự thật các bạn ạ. Để hiểu rõ hơn, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về mặt lợi ích và bất lợi của việc sử dụng bao cao su. Có 2 lợi ích chính khi sử dụng bao cao su. Thứ nhất là hạn chế việc mang thai ngoài ý muốn.
Thứ hai là ngăn ngừa nguy cơ mắc các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục. Quay lại thời điểm những năm 60 của thế kỷ 20, Việt Nam là một trong những nước ở khu vực Đông Nam Á đối mặt với vấn đề gia tăng dân số quá độ. Tuy nhiên, vào khoảng cuối những năm 1980 và 1990, thông qua việc áp dụng chính sách kế hoạch hóa gia đình, tỷ lệ gia tăng dân số đã giảm đi đáng kể. Ngoài việc áp dụng các phương pháp ngừa thai tự nhiên, việc sử dụng các biện pháp tránh thai nhân tạo, trong đó có bao cao su, cũng góp phần hiệu quả trong việc kiểm soát dân số. Cũng vào cuối những năm 1980, các nghiên cứu khoa học cũng chỉ ra rằng bao cao su có tác dụng trong việc ngăn ngừa, phòng chống lây nhiễm các bệnh phụ khoa như HIV, AIDS, lậu, giang mai, v.v. Do đó, bao cao su có khả năng hạn chế việc mang thai và ngăn ngừa lây bệnh là điều không cần phải bàn cãi thêm. Tuy nhiên, về mặt bất lợi, như mình đã nói, hiệu quả của bao cao su có thể đạt tới 90-98% nếu sử dụng đúng cách. Số phần trăm còn lại là tỷ lệ thất bại do sử dụng sai hoặc dùng phải hàng dở, kém chất lượng. Mặc dù đã được cảnh báo về khả năng thất bại của bao cao su, rất nhiều người trong chúng ta thường bỏ ngoài tai, chỉ quan tâm đến ưu điểm của nó mà thôi. Thậm chí, một số bạn trẻ còn cho rằng chỉ cần tôi đeo, tôi sẽ được an toàn, hoặc khắc phục được hai vấn đề này thì mọi thứ sẽ được giải quyết. Nhưng sự thật có phải như vậy không? Trước hết, hãy bàn luận về việc đeo bao cao su sai cách. Không thể phủ nhận rằng đây chính là nguyên nhân làm tăng tỷ lệ thất bại. Thực tế, theo khuyến nghị của các chuyên gia sức khỏe, có tối thiểu 10 bước để sử dụng bao cao su đúng cách. Nhưng nếu nhìn lại, các bạn sẽ thấy rằng vẫn có nhiều người không thể thực hiện trọn vẹn 10 bước an toàn ấy. Thực ra, điều này cũng dễ hiểu. Thành thật mà nói, những lúc như vậy thì thử hỏi làm gì có ai đủ tỉnh táo để biết rằng mình đã thực hiện đúng hoặc đầy đủ các bước hay chưa. Thứ duy nhất chúng ta quan tâm lúc ấy chỉ là cơ thể của nhau mà thôi. Đó là chưa kể, đối với những người lần đầu tiên, tay chân còn có phần lóng ngóng, vụng về, hoặc tệ hơn là ở trong tình trạng nửa say nửa tỉnh, thì việc tuân thủ trật tự mấy bước phòng tránh kia, mình e rằng là không thể. Một số người không đồng tình sẽ nói rằng đó chỉ là những trường hợp bất trắc thôi, đâu phải ai cũng như vậy. Đáng buồn thay, những điều mình vừa nói ở trên hầu hết đều xảy ra ở các bạn trẻ, là những cô cậu học sinh, sinh viên, những người đã được dạy về giáo dục giới tính ngay khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Điều này cũng giải thích tại sao tin tức về tỷ lệ phá thai và nhiễm bệnh ở người trẻ ngày càng nhiều. Không phải là vì họ không đeo, mà do họ quên mất phải đeo sao cho đúng. Mình có một cậu bạn, vì là hàng xóm nên là hai đứa chơi chung với nhau từ thuở nhỏ. Gọi là thanh mai trúc mã thì cũng không đúng, bởi vì bây giờ đứa bạn ấy đã có một vợ và hai con rồi. Chuyện sẽ chẳng có gì nếu hắn không làm bố ở tuổi 19 đôi mươi. Mình vẫn còn nhớ lúc đó, hắn đang học đại học, đầu học kỳ năm 2 ở trên Sài Gòn, thì đột nhiên đòi bỏ giữa chừng để về quê lấy vợ. Hỏi thăm mới biết là do bác sĩ bảo cưới. Hôm đưa thiệp mời cưới, mặt hắn cứ bần thần, vẫn chưa tin mình sắp làm cha. Hắn vò đầu bứt tai, khẳng định lúc đó là bản thân đã có mang đồ bảo hộ, nhưng do hăng quá nên quên mất bước cuối, mới sơ suất để dính bầu. Vậy, theo các bạn, có cách nào có thể khắc phục được tình trạng do đeo sai này không? Tiếp đến, việc phòng tránh thất bại do dùng phải hàng dở, hàng kém chất lượng cũng là một vấn đề. Tuy nhiên, trong quá trình sản xuất, việc sơ suất để sản phẩm bị lỗi hay hư hỏng có trong các lô hàng lại là điều khó tránh khỏi. Dù là vậy, nhưng các bạn hãy cùng mình làm thử một phép tính như sau nhé. Năm 2023, người ta ước tính có đến 14 tỷ chiếc bao cao su được bán ra thị trường. Trong đó, tỷ lệ phần trăm sản xuất bị lỗi chỉ chiếm cao nhất là 3%. Vậy thì, tổng số lượng bao cao su bị lỗi được bán ra trên thị trường trong năm đó sẽ tầm khoảng 420 triệu chiếc. Con số này nghe qua thì có vẻ không đáng là bao so với con số 14 tỷ kia. Thế nhưng, hậu quả nó đem lại còn đáng sợ và kinh khủng hơn gấp trăm, gấp ngàn lần như vậy. Các bạn cũng đoán được mình đang muốn nói đến điều gì rồi phải không? Chưa dừng lại ở đó, ngay cả khi bao cao su được sản xuất theo đúng quy trình thì nó vẫn có thể bị hỏng trước khi đến tay người tiêu dùng. Theo khuyến cáo của các nhà sản xuất,
không nên cất bao cao su ở những nơi quá nóng hoặc quá lạnh vì có thể làm suy yếu mũ cao su. Nhiệt độ môi trường lý tưởng để bảo quản chúng là từ 20 đến 24 độ C. Tuy nhiên, ngoại trừ những nơi như cửa hàng hoặc là nhà thuốc có những thiết bị chuyên dụng giúp bảo quản bao cao su ra, thì người dùng nhiều nhất là những người có thói quen mua nhiều để đề phòng. Nếu không có đủ điều kiện và môi trường tốt để bảo quản, sử dụng bao cao su kém chất lượng là điều hiển nhiên. Vậy, giả sử tôi đeo bao cao su đúng cách, hàng chuẩn, chất lượng tốt, không hư, không hỏng, thì tôi có bị gì hay không? Đáng tiếc câu trả lời vẫn là có nhé các bạn. Quay lại với vấn đề sử dụng bao cao su để ngăn ngừa việc nhiễm bệnh. Các bạn biết không, trước khi thực sự nghiêm túc tìm hiểu về đề tài này, mình đã từng nghĩ đơn thuần rằng chỉ khi quan hệ qua đường âm đạo, hậu môn, miệng, tiếp xúc trực tiếp vào bộ phận sinh dục hoặc các chất dịch trong cơ thể như tinh dịch, dịch âm đạo hay máu của người bệnh thì mới bị nhiễm bệnh mà thôi. Thực tế cho thấy, không chỉ qua đường tình dục, vẫn có một số bệnh có thể lây nhiễm thông qua việc tiếp xúc da kề da ở các khu vực khác như đùi và hạ bộ, hoặc sử dụng chung với các vật dụng có mầm bệnh như chăn crab, gối nệm, khăn tắm. Một trong số đó chính là HPV, nỗi ám ảnh của rất nhiều chị em phụ nữ. Nghiên cứu chỉ ra rằng virus HPV có khả năng kháng nhiệt và có thể sinh tồn qua điều kiện khô. Trong đó, nó có thể lây truyền qua các vật dụng như các móng tay, đồ lót, kim tiêm, có chứa virus mà không cần qua đường tình dục. Ngoài ra, HPV còn có khả năng lây lan qua việc tiếp xúc da kề da ở vùng âm hộ, hậu môn, nơi bao cao su không thể che phủ. Trong khi đó, một chiếc bao cao su cỡ lớn với chiều rộng lên đến 55mm cũng chỉ có thể bao phủ được vùng da của bộ phận sinh dục, chứ không thể bảo vệ hết được vùng da ở những chỗ khác. Vậy nên, dù không tiếp xúc với vùng da sinh dục, nhưng tiếp xúc ở những vùng da xung quanh gần đó, thì nguy cơ mắc bệnh vẫn xảy ra như thường. Trừ phi các bạn quấn cả người bằng màng bọc thực phẩm, thì bạn sẽ không bị nhiễm bệnh. Nếu tôi đeo bao cao su mà vẫn bị, vậy thì nó an toàn ở chỗ nào? Được rồi, cứ coi như là đeo bao cao su vẫn có thể bị mắc bệnh đi. Nhưng mà bạn đừng có quên chính bạn là người đã nói nó có tác dụng trong việc tránh thai nhé. Vậy nó vẫn được tính là an toàn mà phải không? Đúng là mình có nói như thế. Tuy nhiên, vẫn còn một điều thú vị nữa mà mình muốn chia sẻ đến với mọi người, mà mình tin chắc rằng ở Việt Nam có rất ít người biết đến nó. Các bạn đã bao giờ nghe đến hội chứng preeclampsia hay còn được gọi là chứng tiền sản giật chưa? Dành cho những ai chưa biết thì hội chứng này có thể gây ra các biến chứng nguy hiểm cho cả sản phụ và thai nhi như phù não, vỡ gan, suy tim cấp, suy gan, thai chậm phát triển, thai chích lưu, sinh non. Nếu như không được điều trị kịp thời sẽ dẫn đến tử vong, và bao cao su là một trong những nguyên nhân có thể gây đến hội chứng nguy hiểm này. Ở đây, mình tìm được một bài nghiên cứu tổng hợp do một chuyên gia diễn giải người Mỹ tên Jason Evert, người có hơn 20 năm kinh nghiệm giảng dạy các chủ đề liên quan đến giáo dục giới tính tại nhiều trường đại học soạn thảo, nói về triệu chứng tiền sản giật này. Xuyên suốt quá trình nghiên cứu, ông Jason giới thiệu cho độc giả tác dụng tuyệt vời của tinh dịch đối với cơ thể người phụ nữ. Theo nghiên cứu, trong tinh dịch của một người đàn ông có ít nhất 20 thành phần hóa học, bao gồm estrogen, hormone kích thích nang trứng, hormone glutathione, testosterone, đều là những chất có lợi giúp hỗ trợ sức khỏe cho phụ nữ. Khi một cuộc giao phối diễn ra hoàn toàn tự nhiên, không sử dụng các biện pháp ngăn chặn, nó cho phép tất cả thông tin di truyền lẫn tính chất, hợp chất của tinh dịch người nam thấm vào cơ thể người nữ. Lý giải cho điều này chính là để nhận biết được người nam này là ai thông qua mã di truyền mà tinh trùng mang theo. Và khi người nữ mang thai đứa trẻ có cùng bộ gen với người đàn ông kia, cơ thể sẽ không cảm thấy xa lạ với đứa trẻ. Nhờ đó, quá trình mang thai sẽ thuận lợi hơn. Tuy nhiên, nếu cặp đôi quyết định sử dụng phương pháp kiểm soát sinh đẻ trong một thời gian dài trước khi có con, tử cung sẽ không quen với tinh trùng. Hệ thống miễn dịch của người nữ có thể coi chúng như một dị vật. Điều này có thể phá vỡ sự cân bằng của hormone và khiến các mạch máu của người phụ nữ co lại, dẫn đến huyết áp cao hơn khi mang thai hoặc khi sinh con.
Tình trạng này còn gọi là hội chứng tiền sản giật, xảy ra ở khoảng 5-8% trong tất cả các trường hợp mang thai. Theo tạp chí của Hiệp hội Y khoa Hoa Kỳ, những người phụ nữ sử dụng các biện pháp tránh thai thường có tỷ lệ mắc hội chứng này cao gấp đôi so với người bình thường. Vì vậy, có thể nói nếu một cặp vợ chồng sử dụng bao cao su khi quan hệ, thì người vợ vừa không nhận được những lợi ích từ tinh dịch của chồng đem lại, vừa dễ mắc phải hội chứng tiền sản giật trong quá trình mang thai và sinh con. Nói tóm lại, việc đeo bao cao su giúp hạn chế vấn đề mang thai ngoài ý muốn và ngăn ngừa lây nhiễm bệnh tật là có thật. Thế nhưng, nó cũng tồn tại khả năng thất bại khó khắc phục, cũng như có thể mang lại tác hại ghê gớm nếu sử dụng trong kế hoạch sinh nở. Và đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ đến tất cả các bạn. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Hy vọng rằng lá thư của mình giúp các bạn có thêm những kiến thức hay mới và bổ ích, cũng như mở rộng thêm chủ đề của bạn Thiên Ân. Liệu tình dục an toàn có thực sự an toàn? Chúc các bạn thính giả cùng ekip chương trình một ngày thật nhiều niềm vui. Hẹn gặp lại mọi người vào một ngày không xa. Ký tên La Tường. Và đó là toàn bộ lá thư của bạn La Tường. Các bạn thấy sao về chủ đề ngày hôm nay? Chia sẻ ngay câu trả lời của mình ở phía dưới phần bình luận nhé. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, hãy lan tỏa nó đến cho người thân, gia đình và bạn bè của mình. Hãy follow kênh, nhấn theo dõi và ấn nút chuông thông báo để nhận thông tin về những video sắp tới của chúng mình nhé. Bởi vì những đề tài như vậy không có quá nhiều người theo dõi, nên nếu như bạn muốn ủng hộ kênh, bạn có thể donate cho chúng mình qua tài khoản mà mình sẽ để ở phía dưới phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người qua những lá thư sắp tới. Xin thân ái, chào tạm biệt.